Hello tất cả mọi người đã quay lại với kênh Anh Minh Review. Ở cuối tập 7, sau khi Bạch Sơn lên tiếng mời Ngô Hạo và Hổ Gia liên thủ đánh Tiêu Viêm, thì ngay sau đó ba người đạt thành hiệp nghị, lập tức ba người liền tiến lên bao vây Tiêu Viêm lại. Thấy hành động đó của ba người, trên gương mặt Huân Nhi đã dần xuất hiện hàn ý, trong bàn tay nàng màu vàng đấu khí dần ngưng tụ thành kim quang chói mắt. Rồi nàng lên tiếng nói, các ngươi định liên thủ đối phó ta sao? Không để ý đến lời Huân Nhi, ba người cùng hướng Tiêu Viêm đánh tới. Đầu tiên là Ngô Hạo, nhưng hắn còn chưa chạm đến Tiêu Viêm thì đã bị Huân Nhi cứng đối cứng ngăn lại, để lui hắn ra sau mấy bước. Liền ngay sau đó là Hổ Gia, trường tiên trong tay nàng mạnh mẽ quất xuống Huân Nhi. Nhưng Huân Nhi chỉ giơ tay lên liền đã ngăn cản được, sau đó nàng liền lui về phía sau, rồi một cước đá bay Bạch Sơn ra. Để lui ba người xong, Huân Nhi liền lui lại phía sau bảo vệ Tiêu Viêm. Nhưng đúng lúc này, không biết Ngô Hạo từ lúc nào đã tiếp cận được Tiêu Viêm. Huân Nhi thấy thế thì thân hình chợt lóe, chớp mắt đã xuất hiện trước người Ngô Hạo, rồi theo đó là một chưởng uy lực đánh tới. Đối mặt với công kích của Huân Nhi, Ngô Hạo cũng không dám coi thường, hắn cũng toàn lực đánh ra một chưởng ngăn lại. Đúng lúc này, Hổ Gia lại từ phía sau Huân Nhi đánh tới. Rất nhanh, bàn tay Huân Nhi liền đánh ra phía sau để chặn lại công kích của Hổ Gia. Chớp lấy thời cơ Huân Nhi đang bị Ngô Hạo và Hổ Gia cầm chân, Bạch Sơn liền hung hăng tung một cước hướng Tiêu Viêm đá tới. Thấy hành động đó của Bạch Sơn, trên khuôn mặt Huân Nhi bắt đầu hiện ra sát ý. Rồi nàng dốc toàn lực đẩy lùi hai người Ngô Hạo và Hổ Gia lui lại. Đồng thời thân hình xuất hiện trước người Tiêu Viêm, lấy thân ngăn lại công kích kia của Bạch Sơn. Do không có phòng thủ, nên dưới một chiêu kia của Bạch Sơn làm cho Huân Nhi phun ra một ngụm máu. Thấy Huân Nhi bị thương, Ngô Hạo hướng Bạch Sơn gầm lên, hắn nói, ngươi dám đả thương Huân Nhi. Về phía Huân Nhi, lúc này nàng đã triệt để tức giận, ánh mắt lạnh lùng hướng về Bạch Sơn nói, nếu hôm nay ta để cho ngươi không tổn hao gì rời khỏi đấu trường, thì ta cũng không cần ở lại học viện nữa. Dứt lời nàng bắt đầu sử dụng bí pháp gia tăng thực lực. Nhưng mà đúng lúc đó, ở phía sau Huân Nhi có một bàn tay vươn ra nắm lấy tay nàng, rồi theo đó là một giọng nói vang lên, chuyện tiếp theo để cho ta làm đi. Dứt lời, Tiêu Viêm tiến lên trước người Huân Nhi, rồi hắn hướng đám người Bạch Sơn nói, hôm nay, nếu ta để cho các ngươi bình yên vô sự rời đi, thì ta sẽ không bước vào Già Nam học viện nữa. Nghe thấy lời nói ngông cuồng của Tiêu Viêm, Bạch Sơn liền lên tiếng. Hắn nói với thực lực của Tiêu Viêm cũng chỉ đấu ngang tay với một trong ba người bọn hắn mà thôi, chứ nếu đòi lấy một địch ba thì chẳng khác nằm mơ giữa ban ngày. Nghe Bạch Sơn nói vậy Tiêu Viêm cũng không để ý, ngay lập tức hắn thi triển ra Thiên Hỏa Tam Huyền Biến, làm khí tức tăng lên đến gần đấu linh cường giả. Ngay sau đó, Tiêu Viêm phân thành ba bóng người cấp tốc lao tới tấn công ba người. Đối mặt với thế công sét đánh của Tiêu Viêm, đám người Bạch Sơn cũng không kịp chuẩn bị gì, chỉ đưa tay ra chắn trước người để ngăn cản. Va chạm xảy ra, một kích kia của Tiêu Viêm đồng thời chấn lui ba người Bạch Sơn ra đằng sau. Mới qua một lần va chạm mà đám người Bạch Sơn đã ăn thua thiệt, khiến bọn họ rất tức giận. Vì danh dự bản thân, đã lấy 3 đánh 1, nên bọn họ không được phép thua dưới tay Tiêu Viêm. Nên ngay sau đó, ba người liền thi triển ra con át chủ bài của mình để công kích Tiêu Viêm. Thấy được ba tên này muốn một chiêu cuối phân thắng bại, Tiêu Viêm liền lấy ra một viên đan dược màu tím cho vào miệng nhai. Sau đó, hai ngọn lửa một tím một xanh đã xuất hiện trong hai tay của Tiêu Viêm. Lúc này đây Tiêu Viêm đã muốn thi triển tiểu hình Phật nộ hỏa liên để đối phó với đám người Bạch Sơn kia. Cũng trong thời gian này, ở trên khán đài, Hổ Kiền quan sát thực lực Tiêu Viêm tăng lên nhiều như thế, thì cũng không đoán được là hắn đã sử dụng loại bí pháp gì. Nhưng mà khi hắn thấy Tiêu Viêm dung hợp hai ngọn lửa kia thì cũng nhận ra được đây là một loại đấu kỹ rất khủng bố. Ở bên cạnh Hổ Kiền, Hỏa lão đầu cũng lên tiếng nói, nếu ta đoán không nhầm thì sau một kích kia trận đấu sẽ kết thúc rồi. Quay trở lại sàn đấu, ba người Bạch Sơn lúc này cũng ngưng tụ đấu kỹ xong. Liền ngay sau đó, ba cổ năng lượng hung hãn cùng hướng phía Tiêu Viêm lao tới. Về phía Tiêu Viêm, tiểu hình Phật nộ hỏa liên cũng đã thành hình. Đối mặt với ba cổ năng lượng khủng bố đang lao tới kia Tiêu Viêm vẫn không chút rung động. Tiểu hình Phật nộ hỏa liên trong tay chậm rãi bay ra, hướng ba cổ năng lượng kia lao tới. Khi bốn cổ năng lượng va chạm với nhau, một tiếng nổ kinh thiên động địa vang lên, làm cho cả sân thi đấu biến thành một đống đổ nát, bụi mù bốc lên khắp nơi. Bụi mù dần tản đi, trong đống đổ nát liền xuất hiện ba thân ảnh hết sức chật vật, khuôn mặt thì tái nhợt, hơi thở gấp gáp, đó chính là ba người Bạch Sơn, Hổ Gia và Ngô Hạo. Bò ra khỏi đống đổ nát, Bạch Sơn liền hướng hai người Hổ Gia và Ngô Hạo hỏi, Tiêu Viêm đâu, hay là hắn đã bị chôn vùi trong đống đổ nát kia rồi? Lời nói Bạch Sơn vừa dứt, thì tảng đá lớn phía trước hắn bỗng nhiên nổ tung, theo đó là bóng dáng một tên thanh niên đi ra, y phục trên thân vẫn còn y nguyên, nhìn hắn không có một chút tổn thương nào. Nhìn thấy tên thanh niên này, đám người Bạch Sơn liền thất kinh, vì đó chính là Tiêu Viêm. Mà lúc này, ngồi trên một tảng đá lớn quan sát trận chiến,
Trên gương mặt Huân Nhi lúc này cũng xuất hiện vẻ vui mừng cùng tự hào khi thấy người mình yêu thể hiện thực lực mạnh mẽ làm toàn trường run sợ. Quay lại với Tiêu Viêm, vừa đi ra từ trong đống đổ nát, trên mặt hắn hiện rõ sát ý. Ngay lập tức thân hình lóe lên đã xuất hiện trước mặt Bạch Sơn, một chưởng liền hướng bụng hắn đánh tới, đem thân thể Bạch Sơn đánh bay về sau, khiến hắn gãy mất mấy cái xương sườn. Xử lý xong Bạch Sơn, thân hình Tiêu Viêm lại lóe lên đến vị trí Hổ Gia, bàn chân nâng lên đá thẳng bụng của nàng, làm cho nàng bay ra sau một đoạn dài, đến khi va phải một tảng đá mới dừng lại. Thế Tiêu Viêm trong chớp mắt đã xử lý xong Bạch Sơn và Hổ Gia, làm cho Ngô Hạo cũng chấn kinh, hắn dùng nốt một ít đấu khí ít ỏi còn lại để chạy trốn. Nhưng rất nhanh sau đó đã bị một chưởng của Tiêu Viêm nện thẳng lên lưng, làm hắn lăn lông lốc mấy vòng trên sân mới dừng lại. Xử lý xong Ngô Hạo, Tiêu Viêm liền hướng hắn nói, nếu không phục thì đến tìm ta, trong 3 người các ngươi cũng chỉ có ngươi để ta coi trọng. Mà lúc này trên khán đài, mọi người cũng không nhìn rõ Tiêu Viêm ra tay như thế nào, bọn họ chỉ nghe thấy 3 thanh âm vang lên thì đã thấy 3 người Bạch Sơn bay ra ngoài nện lên tảng đá rồi. Về phía Hổ Kiền, thấy cháu gái bị đánh như vậy lúc này cũng không nói được lời gì, vì lần trước hắn đã nói là không nhúng tay vào trận đấu này. Tên trọng tài bên cạnh, thấy Hổ Gia bị đánh đập dã man như thế, liền quay sang Hổ Kiền hỏi, Tiêu Viêm như thế có tính là phạm quy không? Sau khi thấy Hổ Kiền nói Tiêu Viêm không phạm quy thì tên trọng tài này mới tuyên bố trận đấu kết thúc.